Cuộc sống của con người là có giới hạn. Trong những năm tồn tại của mình, việc du ngoạn được tới mọi địa điểm trên trái đất gần như là bất khả thi vì đơn giản là chúng ta không đủ thời gian và những người đủ thời gian thì lại không đủ tiền bạc. Hoặc đôi khi là đủ cả hai nhưng lại không đủ thẩm quyền. Và có những địa điểm dù khó khăn thế nào, chỉ cần nơi đó cấp quyền cho phép bạn đến thì chắc chắn bạn sẽ đến. Thật đáng tiếc, những điểm đến đó lại không chào đón số đông con người trên trái đất này. Nhưng nếu bạn vẫn muốn đến, hãy nhanh tay bấm nút subscribe để đặt cho mình một tấm vé và GHGO sẽ đưa bạn tới 3 cứ địa tuyệt mật và loại bậc nhất thế giới ngay bây giờ. Hành trình đầu tiên của chúng ta sẽ đến căn cứ Cheyenne, pháo đài kiên cố bậc nhất nước Mỹ. Theo truyền thuyết, ngọn núi Cheyenne ở Colorado vốn là một con rồng đang ngủ, linh vật bảo vệ của bộ tộc thổ dân Bắc Mỹ trong quá khứ. Chuyện kể rằng thần linh đã trừng phạt tội lỗi của con người bằng việc tạo ra những cơn lũ dữ, nhưng sau đó lại sai một con rồng uống cạn nước lũ khi những người này ăn năn hối cải. Con rồng sau khi uống cạn nước lũ khổng lồ đã chìm vào giấc ngủ và hóa đá biến thành ngọn núi Cheyenne. Thế nhưng trái với truyền thuyết, căn cứ phức hợp Cheyenne đã không ngủ trong suốt 50 năm qua. Từ khi được đưa vào hoạt động vào tháng 4 năm 1966, căn cứ này luôn luôn đóng vai trò quan trọng trong cả thời chiến lẫn thời bình. Dù đã đổi tên nhiều lần nhưng nhiệm vụ của nó vẫn luôn luôn là bảo vệ Mỹ cùng các đồng minh. Ngày nay nó được biết đến với tên gọi căn cứ không quân Cheyenne, nơi thu thập thông tin từ vệ tinh cùng các cảm biến trên mặt đất và truyền dữ liệu về Bộ Chỉ huy Phòng thủ Không gian Bắc Mỹ NORAD, Bộ Tư lệnh Bắc Mỹ NORTHCOM và Bộ Chỉ huy Chiến lược Mỹ STRATCOM. Các cảm biến này giống như những dây thần kinh nhưng thay vì quay về cùng một nơi và truyền một tín hiệu duy nhất thì căn cứ Cheyenne sẽ truyền một lúc rất nhiều loại tín hiệu khác nhau liên kết xử lý chúng và truyền về một trong bộ ba chỉ huy nói trên. Từ đó các bộ ba này có thể ra những quyết định thích hợp. Thật tình cờ là dù được xây dựng từ 50 năm trước, nơi mà chúng ta đang quan sát vẫn là một căn cứ được bảo vệ tốt nhất khỏi xung điện từ. Nét độc đáo nằm ở chỗ nó được bao bọc bởi khối đá granite, đó là một tấm khiên tự nhiên để ngăn chặn các xung điện từ. Những cánh cửa thép này nặng khoảng 25 tấn và mất 40 giây để đóng kín hoàn toàn, giúp bảo vệ căn cứ khỏi bất kỳ mối đe dọa nào. Vì vậy, những vụ nổ hạt nhân sẽ không còn là những vấn đề lớn ở đây nữa. Vào những năm 50 của thế kỷ trước, Bộ Quốc phòng Mỹ đã quyết định biến khu vực này thành một trung tâm chỉ huy chống lại các cuộc tấn công của máy bay ném bom tầm xa. Với vai trò là bộ não, căn cứ này chính là mục tiêu tấn công hàng đầu của kẻ thù, nên nó cũng được xây dựng để đứng vững trước mọi cuộc tấn công hạt nhân. Vụ tấn công ngày 11 tháng 9 năm 2001 đã tạo thêm một nhiệm vụ mới cho Bộ Chỉ huy Phòng không Bắc Mỹ và Trung tâm Cheyenne. Nhiệm vụ đó chính là sẵn sàng hỗ trợ cơ quan hàng không Liên bang Mỹ và cơ quan hàng không dân sự Canada trong việc đáp trả các mối đe dọa từ trên không phận hai nước này. Việc canh gác chủ động trước mọi tình huống luôn được đặt lên hàng đầu. Các binh sĩ ở đây đều hiểu rằng ngày quan trọng nhất ở căn cứ Cheyenne không phải là ngày nó đi vào hoạt động, cũng không phải là một ngày kỷ niệm nào đó mà là tất cả các ngày. Các hệ thống thông tin điện tử trong căn cứ này hoàn toàn có thể hiểu nó đi trước thế giới ít nhất là vài chục năm, thậm chí lên tới cả trăm năm. Vì những lẽ quan trọng đó, giới chức trách Mỹ đã thiết lập các vùng cấm bay xung quanh khu vực này cũng như trang bị rất nhiều vũ khí công nghệ hiện đại để bảo vệ căn cứ. Pháo đài Cheyenne được bảo vệ bởi một nhóm lính cứu hỏa và lực lượng an ninh đặc nhiệm. Những thách thức trong việc chữa cháy và canh gác ở một khu vực quan trọng như vậy rất khác so với bất kỳ căn cứ quân sự nào. Các lính cứu hỏa phải tập luyện ở cường độ cao bởi môi trường bên trong ngọn núi rất đặc biệt. Một đám cháy nhỏ cũng có thể gây nguy hiểm và thách thức lớn nhất là việc thông gió bên trong lòng núi, khói và khoảng không rất chật hẹp. Ở trong tòa nhà bình thường, bạn chỉ cần kéo chuông báo động và mọi người có thể tự di chuyển ra ngoài. Nhưng ở trong lòng núi này, lính cứu hỏa đặc nhiệm sẽ là những người hướng dẫn họ đi vào những đường hầm dài khoảng 800 mét để thông ra bên ngoài. Lực lượng an ninh cũng luôn phải sẵn sàng để phản ứng tức thì,
Bởi khi làm việc ở những địa điểm canh gác tuyệt mật như thế này, thời gian phản ứng là điều tối quan trọng. Các đường hầm kín rất khó khăn khi cứu hỏa vì cháy nguy hiểm nhất là khói chứ không phải là lửa. Với những mục tiêu và sức mạnh nói trên, có lẽ trong hàng chục năm tới, căn cứ quân sự Cheyenne vẫn luôn là một con rồng canh gác nước Mỹ khỏi mọi mối đe dọa. Rời khỏi căn cứ Cheyenne, chúng ta đến với địa điểm thứ hai, đó là núi sắt Iron Mountain. Rộng 81 ha, trung tâm lưu trữ dữ liệu Iron Mountain nằm sâu trong lòng núi ở Boyer, miền Tây của bang Pennsylvania, nước Mỹ. Iron Mountain giống như một thành phố ngầm và là nơi làm việc của khoảng hơn 2.700 nhân viên do một công ty cùng tên tại Mỹ điều hành. Nằm sâu tới 70 mét trong lòng đất, đây được xem là kho lưu trữ dữ liệu vô giá của nhân loại, được mệnh danh là kho báu khổng lồ của thế kỷ 21. Khoảng 500 công ty và doanh nghiệp giàu có bậc nhất hành tinh đang lưu trữ dữ liệu tại đây và nhiều ngân hàng trên thế giới cũng gửi gắm thông tin dự phòng tối quan trọng của mình. Ngoài ra, trong lòng núi này còn chứa tới hơn 27 triệu bản gốc của những bức ảnh đắt giá nhất thế giới, nhiều bản nhạc gốc của các nghệ sĩ nổi tiếng mọi thời đại cùng bộ sưu tập khổng lồ hơn 100 triệu bức ảnh vô giá cũng được cất giữ tại đây. Ra đời cách đây khoảng 70 năm, trung tâm lưu trữ dữ liệu Iron Mountain được xây dựng hoàn toàn dưới lòng đất sâu. Nó vô cùng bảo mật và an toàn trước mọi cuộc tấn công khủng bố cũng như sự tàn phá khủng khiếp của bom nguyên tử. Khu cứ địa này hoàn toàn tách biệt với thế giới bởi thành phố ngầm này có thể tự cung cấp đầy đủ các hệ thống điện, nhà máy xử lý rác thải và trung tâm chữa cháy riêng. Mang trong mình trọng trách bảo vệ khối tài sản khổng lồ không thể thay thế được của nhân loại, nên Iron Mountain được canh gác và thiết kế an toàn hết sức nghiêm ngặt trước các mối đe dọa của động đất, hỏa hoạn, tấn công khủng bố hay bom nguyên tử cũng là điều không thể khác được. Hệ thống bảo vệ của Iron Mountain được thiết kế thiết lập theo từng lớp, từ lính canh được trang bị súng trường AR-15 ở ngoài cổng đến các trạm kiểm soát vũ trang, máy dò kim loại, hệ thống sử dụng cửa sinh trắc học và các hệ thống camera dày đặc có mặt ở khắp nơi. Nếu xét về góc độ bảo mật, chắc Iron Mountain chỉ xếp sau Nhà Trắng lầu 5 góc một bậc. Cũng chính vì thế mà giới chuyên gia tuyên bố rằng Iron Mountain hoàn toàn bình yên vô sự trong 5.000 năm tới. Khu cứ địa này như một mê cung ngầm rộng lớn, nơi chứa hơn 100 hầm lưu trữ khổng lồ có cửa thép cực dày là tấm chắn bên ngoài. Để bảo vệ cái tính lâu dài của dữ liệu bao gồm dữ liệu số, giấy tờ, văn bản, người ta đã phải làm mát nó quanh năm ở mức nhiệt độ là 24 độ C bằng hệ thống nước hồ làm mát rất lớn ở bên ngoài và được điều khiển bởi Room 48. Room 48 hay còn gọi là phòng 48 được xem là trung tâm đầu não của Iron Mountain. Rất ít người có quyền hạn được tiếp cận khu vực này bởi đối với Iron Mountain, đây là khu vực kiểm tra các tính năng lý tưởng để sử dụng năng lượng của trung tâm dữ liệu một cách tối ưu. Với những công nghệ tối tân và lực lượng canh gác dày đặc nhiều vòng như thế này, Iron Mountain luôn xứng đáng là một trong những địa điểm bất khả xâm phạm, an toàn và bảo mật và loại bậc nhất thế giới. Rời khỏi Iron Mountain để chúng ta kịp chuyến bay đến cứ địa và loại bí ẩn số 1 thế giới đương đại, đó chính là khu vực 51 tối mật. Vừa mới đặt chân đến nơi thì chúng ta gặp một loạt các biển cấm gây dao động lòng người. Cho đến nay thì khu vực 51 vẫn là khu căn cứ quân sự bí ẩn nhất trên thế giới. Người ta cho rằng ngay từ những chuyển động của con ruồi cũng có thể được theo dõi trong khắp khu vực 51. Nhưng muỗi thì chắc là không, vì theo các nhà khoa học, muỗi có kích thước nhỏ hơn ruồi một chút. Mặc dù sự tồn tại của nó được công nhận một cách rất mập mờ, địa điểm bí ẩn này được nghi chính phủ Mỹ giấu người ngoài hành tinh khiến rất nhiều người Mỹ muốn lên kế hoạch thám hiểm và xông vào khu vực 51 tại sa mạc Nevada. Nhưng những người này đã biến mất dần mà không rõ lý do. Trước khi được biết đến rộng rãi là khu vực 51, nó được gọi là nông trại thiên đường lúc ban đầu và sau đó đổi ngắn thành nông trại. Khi đổi tên như vậy, những nhân viên công tác tại đây sẽ không phải ngụy tạo những lời giải thích của họ vì chữ thiên đường rất gây tò mò. Một số nguồn tin cho rằng đầu những năm 1950, không quân Mỹ thực hiện nhiệm vụ trinh sát tầm thấp trên bầu trời Liên Xô, nhưng có những lý do lo lắng về việc máy bay bị phát hiện và bắn hạ. Năm 1954, Tổng thống Mỹ khi đó đã khởi động dự án Aquaton với mục tiêu phát triển loại máy bay trinh sát mới.
Chương trình yêu cầu một địa điểm mà người dân hoặc gián điệp tình báo khó tiếp cận, và khu vực 51 nằm ở sa mạc Nevada gần cánh đồng muối Groom Lake là một địa điểm hoàn hảo. Không phận khu vực này có diện tích xấp xỉ 40 km². Mùa hè năm 1955, có một số nguồn tin đã báo cáo về vật thể bay không xác định xung quanh khu vực 51. Việc này đã gây ra rất nhiều dư luận trái chiều. Nhưng thực ra ít người biết rằng đó chính là máy bay U-2 mà không quân Mỹ đang thử nghiệm. U-2 có thể bay cao hơn 18 km và vào thời điểm đó máy bay dân dụng nằm trong phạm vi 3 đến 6 km, thậm chí máy bay quân sự hàng đầu cũng chỉ đạt 12 km. Nếu một phi công máy bay dân dụng nhìn thấy U-2 phía trên, họ sẽ không biết nó là cái gì và sẽ báo cáo về trạm không lưu. Đó chính là nguồn cơn của những lời đồn đoán về UFO, vật thể bay không xác định. Trong khi đó, không quân Mỹ biết rõ vật thể bay không xác định chỉ là U-2, nhưng họ không thể nói điều này cho công chúng nên họ phải đánh lạc hướng. Việc thử nghiệm U-2 đã kết thúc vào cuối những năm 1950, nhưng khu vực 51 vẫn tiếp tục nhiệm vụ của nó qua nhiều đời máy bay mới bao gồm F-117A, A-12, Tacit Blue. Vào năm 2013, chính phủ Hoa Kỳ cuối cùng cũng đã thừa nhận sự tồn tại của nơi bí ẩn gọi là khu vực 51. Nhưng những hoạt động bí mật ngầm sâu bên trong căn cứ này cho đến hiện tại vẫn mãi là một ẩn số. Khu vực 51 có riêng một đội bóng chày, đồng thời các nhân viên ở đây có một sân tennis bằng xi măng và một bãi chơi bóng bowling riêng. Nhưng thật đáng tiếc, đây là những hình thức giải trí duy nhất của họ vì sóng radio thì khó có thể truyền qua các dãy núi, còn TV hay Facebook hoặc YouTube thì để xem video như các bạn đang xem lại càng không thể ở đây. Khu vực 51 trước đây còn thường xuyên xảy ra các vụ thử bom nguyên tử. Trên thực tế, toàn bộ khu vực này đã chứng kiến vụ nổ bom nguyên tử lớn nhất Hoa Kỳ ở khu vực thử nghiệm bình nguyên Yucca lúc đó. Bán kính của vụ nổ lớn đến nỗi người ta cho rằng nó lớn xấp xỉ 5 lần vụ thả bom nguyên tử ở Hiroshima, Nhật Bản. Hành trình của chúng ta tạm dừng ở đây theo lộ trình vé mà các bạn đã đặt, mặc dù trên thế giới chắc chắn còn một cơ số những điểm đến bí mật khác nữa. Sau một chuyến đi dài, các bạn nhớ bấm like video này để đặt tấm vé trở về nhà. Hẹn gặp lại vào những chuyến đi xa hơn vào không gian.